Trong hơn một thập kỷ, Mỹ mang theo một thất bại mà họ chưa từng dám nói thẳng. Họ không thể giải nổi bài toán thiết kế cốt lõi để hoàn thiện máy bay tàng hình thế hệ mới. X-47B, dự án hàng tỷ đô từng được kỳ vọng trở thành cuộc cách mạng của Hải quân Mỹ, bị khai tử vì Washington không thể đồng thời giữ được tàng hình, ổn định khí động và hiệu suất động cơ. Thất bại này nghiêm trọng đến mức kéo theo cả chương trình F-47 rơi vào bế tắc kỹ thuật, khiến tham vọng thế hệ 6 của Mỹ chững lại suốt nhiều năm. Nhưng điều gây chấn động nhất lại đến từ Trung Quốc. Một nhóm kỹ sư tuyên bố họ đã phá giải chính bài toán khiến Mỹ chịu thua chỉ bằng mô phỏng, phần mềm và AI DeepSeek. Nếu thông tin này là thật, cán cân sức mạnh bầu trời có thể thay đổi. Và trước khi chúng ta bước sâu vào câu chuyện gây tranh cãi này, bạn đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ bí mật quân sự nào. Trong suốt nhiều thập kỷ, ngành hàng không quân sự Hoa Kỳ luôn được xem là chuẩn mực của thế giới. Đó là nơi sản sinh ra những biểu tượng như F-22 Raptor, F-35 Lightning II, B-2 Spirit và hàng loạt hệ thống radar tên lửa, satellite mà nhiều quốc gia phải mất hàng chục năm mới tiệm cận được. Nhưng ẩn sâu phía sau ánh hào quang ấy là một thất bại mà Washington luôn cố tránh nhắc đến. Một thất bại không phải vì thiếu tiền, thiếu công nghệ hay thiếu nhân lực, mà vì họ đã đụng phải một giới hạn mang tính nền tảng của thiết kế khí động học hiện đại. Lời nguyền không gian thiết kế đa chiều. Lời nguyền này xuất phát từ chính bản chất của máy bay tàng hình. Các chiến đấu cơ thế hệ mới không chỉ cần hình dáng giảm phản xạ radar, mà còn phải đảm bảo luồng khí và động cơ ổn định, lực cản ở mức thấp, độ bền kết cấu cao và khả năng chịu nhiệt lớn khi hoạt động ở vận tốc siêu âm. Mỗi biến số thiết kế, dù chỉ là một thay đổi nhỏ ở mép trước cánh, độ cong bề mặt hay chiều sâu ống hút gió, đều ảnh hưởng đồng thời đến toàn bộ hệ thống. Khi kỹ sư chỉnh một tham số để tăng tàng hình, nó lại khiến luồng khí bị rối. Khi họ điều chỉnh để cải thiện lực đẩy, nó lại làm tăng diện tích phản xạ radar. Khi họ thay đổi vật liệu phủ nhằm hấp thụ sóng radar, trọng lượng tăng lên và khí động học bị ảnh hưởng. Tất cả diễn ra như một chuỗi phản ứng dây chuyền, khiến việc tối ưu hóa trở thành nhiệm vụ gần như bất khả thi. Và khi không gian thiết kế tăng lên hàng trăm biến số, chi phí tính toán bùng nổ theo cấp số nhân, vượt xa khả năng xử lý của các mô hình truyền thống. Dự án X-47B của Hải quân Mỹ là ví dụ điển hình nhất cho thất bại này. X-47B từng được mô tả như tương lai của tác chiến không người lái. Nó có thể cất hạ cánh trên tàu sân bay, tự tiếp nhiên liệu trên không và hoạt động với độ chính xác cao. Nhưng bên dưới lớp vỏ của một dự án thành công lại là cuộc chiến tuyệt vọng giữa kỹ sư và các mô hình mô phỏng khí động học. Để đạt được độ tàng hình cần thiết, thiết kế phải giữ bề mặt liền mạch và không được có các góc cạnh tạo ra tín hiệu phản xạ mạnh. Nhưng khi họ thay đổi hình dáng bề mặt như vậy, luồng khí và động cơ lại mất ổn định, đặc biệt ở các góc tấn lớn. Việc cố gắng điều chỉnh cấu trúc để phục hồi luồng khí khiến bề mặt trở nên dễ bị radar phát hiện. Hoa Kỳ đã thử nhiều phương pháp, kể cả mô phỏng bằng hệ thống siêu máy tính mạnh nhất thời điểm đó, nhưng họ vẫn không thể tìm được điểm cân bằng giữa tàng hình, lực đẩy và khí động học. Cuối cùng, năm 2015, dù X-47B đã đạt được nhiều mốc thử nghiệm quan trọng, dự án vẫn bị khai tử vì không thể tiến xa hơn. Đó là thất bại mà Lầu Năm Góc không muốn nhắc lại. Thất bại đó không chỉ dừng tại X-47B. Hoa Kỳ tiếp tục đối mặt với khó khăn tương tự khi phát triển F-47, một nền tảng thử nghiệm hướng tới thế hệ chiến đấu cơ thứ 6. F-47 được kỳ vọng mang lại khả năng tàng hình cao hơn F-35, tốc độ vượt trội và khả năng mang vũ khí thông minh thế hệ mới. Nhưng khi bước vào giai đoạn thiết kế sâu, họ phát hiện những mâu thuẫn còn lớn hơn. Việc tối ưu hóa hình dáng để giảm diện tích phản xạ radar khiến ổn định khí động học suy giảm nặng nề. Khi họ điều chỉnh lại cấu trúc để cải thiện điều khiển ở vận tốc cao, độ bộc lộ radar lại tăng lên đến mức không thể chấp nhận được. Điều kiện này khiến chương trình F-47 bị đình trệ vô thời hạn. Lời nguyền thiết kế đa chiều một lần nữa khiến Mỹ bế tắc. Trong bối cảnh Hoa Kỳ chật vật, câu chuyện lại trở nên bất ngờ khi Trung Quốc tuyên bố rằng họ đã phá giải bài toán mà Mỹ không thể vượt qua. Nhóm nghiên cứu của Huang Jiantao thuộc Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Khí động học Trung Quốc công bố rằng họ đã phát triển thành công một nền tảng phần mềm có khả năng xử lý hàng trăm biến số thiết kế mà không làm tăng đáng kể tải tính toán. Nói cách khác, họ khẳng định đã phá vỡ lời nguyền không gian thiết kế đa chiều. Điều này gần như đối lập hoàn toàn với những giới hạn mà Mỹ từng vấp phải. Điều gây chú ý nhất không chỉ nằm ở tuyên bố, mà ở việc họ sử dụng chính mô hình X-47B làm ví dụ minh chứng. Họ đưa vào mô phỏng 740 biến số, một con số khổng lồ so với các bài toán khí động học thông thường. Phần mềm của họ cho thấy mô hình X-47B được tối ưu lại có thể giảm lực cản, giảm diện tích phản xạ radar, tăng lực đẩy và duy trì luồng khí ổn định tốt hơn, tất cả chỉ bằng mô phỏng không cần nguyên mẫu thật. Đây là điều mà đội ngũ kỹ sư Mỹ đã cố không làm được suốt nhiều năm. Điểm đột phá quan trọng nhất của nhóm Hoang là cách họ tách chi phí tính gradient ra khỏi số biến số thiết kế nhờ điều kiện biên trở kháng. Nhờ vậy, một mô hình với 700 biến số hay 2.000 biến số vẫn có chi phí tính toán tương đương nhau. Trước đây, điều này hoàn toàn không thể. Họ còn kết hợp với mô hình trường thống nhất để xử lý vật liệu tàng hình và khí động trong cùng một phương trình, giúp tránh các mâu thuẫn mà Mỹ từng gặp. Khi tích hợp AI DeepSeek để tối ưu hiệu suất, họ giảm hàng nghìn tỷ phép tính xuống thành các phép toán ma trận đơn giản hơn rất nhiều.
Điều này có ý nghĩa đặc biệt khi Trung Quốc đang đẩy nhanh các chương trình chiến đấu cơ thế hệ 6 như J-36 và J-50. Những thiết kế như J-50 với cấu trúc không đuôi yêu cầu mô phỏng siêu chính xác trước khi chế tạo. Việc Trung Quốc tuyên bố vượt qua được bài toán khiến Mỹ thất bại khiến giới quan sát quốc tế nghiêm túc xem xét khả năng thế cân bằng công nghệ có thể thay đổi. Dù vẫn còn nhiều nghi vấn về tính thực tiễn của mô phỏng, nhưng rõ ràng thông tin này đang khiến chiến lược hàng không quân sự toàn cầu rung chuyển. Việc Trung Quốc tuyên bố phá giải bài toán mà Mỹ đã chịu thua trong suốt nhiều năm không chỉ tạo ra sự chú ý trong cộng đồng kỹ thuật hàng không, mà còn ngay lập tức khơi dậy những cuộc tranh luận gay gắt trong giới quan sát an ninh chiến lược. Để hiểu đầy đủ tầm ảnh hưởng của đột phá này, cần nhìn sâu hơn vào bản chất công nghệ mà nhóm nghiên cứu Trung Quốc đã giới thiệu, cũng như bối cảnh thế giới mà nó đang xuất hiện. Điều đáng chú ý đầu tiên, cũng là điều khiến tuyên bố này gây tranh cãi mạnh, là Trung Quốc không nói họ cải thiện thiết kế máy bay bằng cách chế tạo thêm nguyên mẫu hay thử nghiệm vật lý, mà bằng cách thay đổi hoàn toàn phương pháp tính toán và mô phỏng. Đây là hướng đi mà Mỹ đã từng theo đuổi, nhưng không đủ sức vượt qua rào cản toán học của lời nguyền thiết kế đa chiều. Trung Quốc lại tuyên bố rằng họ đã phá vỡ chính rào cản đó. Theo bài báo khoa học công bố trên tạp chí Acta Aeronautica e Astronautica Sinica, nhóm của Huang Jiantao sử dụng một phương pháp hoàn toàn mới. Họ tính toán độ nhạy hình học dựa trên điều kiện biên trở kháng. Phương pháp này giúp tách chi phí tính gradient ra khỏi số biến số thiết kế. Nói cách khác, nếu trước đây một mô hình có 100 biến số tốn hàng giờ để tính toán, thì khi tăng lên 500 hay 1000 biến số, thời gian xử lý sẽ tăng lên theo cấp số nhân. Nhưng với phương pháp của nhóm Huang, thời gian tính toán hầu như không tăng, dù số biến số tăng lên hàng trăm lần. Đây là một bước đột phá cực kỳ lớn trong thiết kế khí động học và tàng hình, vì nó cho phép các kỹ sư tối ưu hóa những thiết kế phức tạp mà trước đây hoàn toàn không thể giải bằng mô hình truyền thống. Điều khiến cộng đồng quốc tế quan tâm là việc nhóm Huang đã chọn X-47B làm ví dụ thử nghiệm. Việc họ không dùng một mô hình khái quát mà dùng một dự án thất bại nổi tiếng của Mỹ mang tính biểu tượng cho thấy đây không chỉ là một tuyên bố kỹ thuật, đây là thông điệp chiến lược. X-47B từng được ca ngợi là đứa con ưu tú của Hải quân Mỹ, là bước mở đường cho UAV chiến đấu tàng hình tương lai. Tuy nhiên, bên dưới bề mặt của các thành tựu đó, X-47B vẫn là nạn nhân của lời nguyền thiết kế đa chiều, nơi mâu thuẫn giữa ổn định luồng khí, tàng hình và hiệu suất động cơ khiến Mỹ không thể đưa nó vào giai đoạn sản xuất hay triển khai thực chiến. Khi Trung Quốc dùng chính mô hình X-47B để chứng minh rằng phần mềm của họ có thể cải thiện mọi điểm yếu từng khiến Mỹ phải dừng dự án, họ đang khẳng định rằng họ đã giải được một vấn đề cốt lõi mà Hoa Kỳ suốt nhiều năm không vượt qua nổi. Theo báo cáo của nhóm nghiên cứu, họ đưa vào mô phỏng tới 740 biến số bao gồm hình dạng mép cánh, độ cong bề mặt thân, góc nghiêng của ống hút gió, phân bố nhiệt khí thải, tán xạ ra đa hướng và hàng trăm yếu tố khác. Điều quan trọng không chỉ nằm ở con số, mà nằm ở khả năng mô phỏng được các tương tác giữa tất cả biến số này cùng lúc. Đó là điều mà các siêu máy tính của Mỹ thời điểm phát triển X-47B đã không thể làm đủ nhanh để tối ưu hóa toàn bộ mô hình. Nhóm Huang cho biết rằng sau khi phần mềm của họ được áp dụng, mô hình X-47B có thể đạt hiệu suất luồng khí tốt hơn, độ tàng hình cao hơn và lực cản thấp hơn so với bản thiết kế gốc. Dù đây chỉ là mô phỏng, nó vẫn là bằng chứng rõ ràng rằng phương pháp tính toán mới mạnh hơn các phương pháp mà Mỹ từng dùng. Tuy nhiên, nền tảng của thành công này không chỉ nằm ở thuật toán mới, mà còn ở cách họ sử dụng mô hình trường thống nhất. Trước đây, các kỹ sư phải mô phỏng vật liệu hấp thụ radar và khí động học trong hai hệ thống khác nhau vì tính chất vật lý và phương trình mô tả khác biệt. Sự tách biệt này khiến việc tối ưu phức tạp và thường tạo ra mâu thuẫn khi ghép hai kết quả vào một thiết kế duy nhất. Mô hình trường thống nhất mà Trung Quốc áp dụng cho phép họ mô phỏng cả hai yếu tố trong một cấu trúc toán học duy nhất, giúp tránh được các lỗi sai khi ghép mô hình và làm tăng độ chính xác của mô phỏng. Một điểm đáng chú ý nữa trong tuyên bố của Trung Quốc là việc họ ứng dụng DeepSeek để tăng hiệu suất tính toán. DeepSeek được biết đến như một mô hình trí tuệ nhân tạo tập trung vào xử lý và tối ưu hóa dữ liệu với tốc độ cao. Nhờ sử dụng DeepSeek, họ có thể giảm hàng nghìn tỷ phép tính thành các phép toán ma trận đơn giản hơn nhiều, giúp hệ thống mô phỏng hoạt động nhanh và hiệu quả hơn. Điều này có thể giải thích vì sao họ có thể xử lý 740 biến số mà không gặp vấn đề lớn về chi phí tính toán. Nếu đúng như mô tả, đây là sự kết hợp giữa trí tuệ nhân tạo, thuật toán mô phỏng tiên tiến và mô hình toán học thống nhất, tạo ra một công cụ mạnh hơn bất kỳ công cụ tối ưu hóa nào mà Mỹ từng sử dụng trong các năm phát triển X-47B hoặc F-47. Tất cả những yếu tố này có thể mang lại lợi thế đáng kể cho Trung Quốc trong quá trình phát triển chiến đấu cơ thế hệ mới. Khi họ đã chứng minh được rằng phần mềm có thể xử lý mô hình phức tạp như X-47B, các chương trình như J-36 và J-50 có thể hưởng lợi trực tiếp. J-50 có thiết kế không đuôi đầy tham vọng, điều mà rất ít quốc gia dám thử nghiệm vì yêu cầu tối ưu hóa khí động học cực kỳ phức tạp. Nếu Trung Quốc có thể mô phỏng hàng trăm biến số ảnh hưởng đến độ ổn định và tàng hình của J-50, họ có thể rút ngắn thời gian thử nghiệm vật lý và tránh được nhiều thất bại mà Mỹ từng gặp. Tương tự, J-36 với tải trọng lớn và tầm hoạt động xa cũng cần mô phỏng phức tạp để đạt được hiệu suất tốt nhất. Tuy nhiên, dù tuyên bố của Trung Quốc rất ấn tượng, nó vẫn gây ra tranh cãi lớn.
Một số chuyên gia cho rằng những mô phỏng này chưa đủ để chứng minh rằng họ thực sự vượt qua Mỹ, vì thiết kế máy bay thực tế còn phải đối mặt với các yếu tố mà mô phỏng không thể tái hiện chính xác. Ví dụ, các rung động khung thân khi bay ở tốc độ cao, sự biến dạng vật liệu khi nóng lên hay tác động của môi trường chiến đấu thực tế có thể ảnh hưởng lớn đến hiệu suất mà mô phỏng không thể dự đoán hoàn toàn. Nhưng ngay cả khi còn nhiều hoài nghi, việc Trung Quốc tuyên bố đã phá lời nguyền thiết kế mà Mỹ chịu thua suốt nhiều năm vẫn cho thấy họ đang chơi một ván cờ chiến lược đầy tự tin và sẵn sàng thách thức trật tự công nghệ hàng không quân sự mà Mỹ nắm giữ từ lâu. Dù thế giới chưa thể xác nhận mức độ chính xác của phần mềm này, một điều rõ ràng là Mỹ giờ đây phải xem xét nghiêm túc khả năng Trung Quốc đang tiến nhanh trên đường đua công nghệ chiến đấu cơ thế hệ thứ 6. Trong khi Washington bị ràng buộc bởi ngân sách, quy trình quan liêu và các yêu cầu chính trị, Trung Quốc có thể dồn nguồn lực gần như không giới hạn vào các chương trình mà họ xem là chiến lược. Và phần mềm phá lời nguyền thiết kế đa chiều chính là thứ có thể giúp họ thu hẹp hoặc thậm chí vượt qua khoảng cách công nghệ với Mỹ, ít nhất trong giai đoạn thiết kế và mô phỏng. Khi đặt tuyên bố của Trung Quốc vào bức tranh lớn hơn của cuộc đua phát triển chiến đấu cơ thế hệ 6, người ta mới thấy rõ mức độ chấn động mà nó tạo ra. Trong nhiều năm, giới phân tích quân sự đều tin rằng Hoa Kỳ là quốc gia duy nhất có đủ tiềm lực, công nghệ, kinh nghiệm và cơ sở nghiên cứu để dẫn đầu trong lĩnh vực máy bay tàng hình thế hệ mới. Nhưng những gì đang diễn ra cho thấy trật tự này bắt đầu lung lay. Đột phá phần mềm của nhóm Huang Jiantao xuất hiện đúng lúc Mỹ rơi vào một chuỗi đình trệ dài hạn. Chương trình NGAD bị hủy, F-47 bị trì hoãn vô thời hạn. Hàng loạt dự án tàng hình không người lái bước vào giai đoạn chậm lại do chi phí đội lên quá cao. Trong khi đó, Trung Quốc lại tăng tốc mạnh mẽ, triển khai song song hai chương trình tiêm kích thế hệ 6 cùng hệ thống UAV tàng hình có sự liên kết theo mạng lưới. Chính sự tương phản này khiến nhiều chuyên gia tin rằng đột phá trong mô phỏng có thể giúp Trung Quốc rút ngắn khoảng cách nhanh hơn dự đoán. Một trong những lý do khiến phần mềm mới của Trung Quốc được xem là quan trọng nằm ở chỗ nó có thể tạo ra ảnh hưởng trực tiếp tới quá trình thiết kế các mẫu chiến đấu cơ như J-36 và J-50. Mỗi loại máy bay này đều mang những thách thức kỹ thuật riêng. J-36 được cho là chiến đấu cơ hạng nặng có khả năng tấn công tầm xa, mang theo lượng vũ khí lớn và có thể phối hợp với đội hình UAV tàng hình. Điều đó đòi hỏi thiết kế khí động học đặc biệt để duy trì hiệu suất trong các nhiệm vụ bay dài và độ ổn định cao trong điều kiện thay đổi tải trọng liên tục. Trong khi đó, J-50 lại nổi bật với thiết kế không đuôi đầy táo bạo. Một cấu trúc không đuôi không chỉ giúp giảm tín hiệu radar ở hướng ngang và sau, mà còn cho phép phân bố lại bề mặt tàng hình theo cách tối ưu hơn. Nhưng thiết kế không đuôi là một trong những bài toán khó nhất của ngành hàng, không vì máy bay sẽ mất đi hai bề mặt kiểm soát truyền thống, buộc các kỹ sư phải dựa hoàn toàn vào điều khiển khí động học tinh tế và vector lực đẩy để giữ cân bằng. Nếu không có mô phỏng chính xác tuyệt đối, khả năng thất bại là rất cao. Đây chính là nơi phần mềm của nhóm Huang có thể đóng vai trò quan trọng. Những mô hình mô phỏng do Trung Quốc công bố không chỉ đơn thuần là cải tiến quy mô nhỏ, mà là sự mở rộng toàn diện về cách thức xử lý dữ liệu thiết kế. Nếu trước đây quá trình tối ưu hóa yêu cầu nhiều mô phỏng tách biệt rồi hợp nhất lại, thì với mô hình trường thống nhất, các yếu tố khí động, nhiệt, vật liệu tàng hình, tán xạ radar và luồng khí đều được mô phỏng như một phần của hệ thống duy nhất. Điều này có nghĩa là các mâu thuẫn giữa các mô hình tách rời sẽ bị loại bỏ ngay từ đầu, tạo ra thiết kế ổn định hơn. Khi Trung Quốc áp dụng phương pháp này cho các mẫu máy bay như J-50, họ có thể kiểm soát tốt hơn cách vật liệu hấp thụ radar phản ứng khi máy bay thực hiện các động tác cơ động mạnh, điều mà các mô phỏng truyền thống khó tái hiện chính xác. Bên cạnh đó, chiến đấu cơ thế hệ mới của Trung Quốc được dự đoán sẽ phải hoạt động như trung tâm chỉ huy trong mạng lưới UAV tàng hình. Điều này tạo ra thêm nhiều lớp cấu hình thiết kế vì bản thân máy bay phải có khả năng duy trì đường truyền dữ liệu an toàn, tàng hình với radar đối phương nhưng vẫn dễ nhận diện trong mạng lưới đồng minh. Tất cả các yếu tố này tạo ra mức độ phức tạp vượt ngoài khả năng của nhiều mô hình truyền thống. Với phần mềm tối ưu mới, Trung Quốc có thể mô phỏng hàng trăm tác động giao thoa giữa sóng radar, tín hiệu liên lạc, cấu trúc thân máy bay và nhiệt lượng động cơ. Mỗi yếu tố đó đều là biến số quan trọng trong hoạt động chiến đấu thực tế. Việc mô phỏng chính xác giúp họ tránh được những thất bại như Mỹ đã từng gặp trong quá trình phát triển các mẫu UAV phối hợp không người lái. Một câu hỏi quan trọng được đặt ra là liệu những mô phỏng này có thể chuyển hóa thành thiết kế thực tế hay không? Những người hoài nghi lập luận rằng mô phỏng không thể tái hiện hoàn toàn các yếu tố trong thực chiến như gió đột ngột, rung chấn khi thay đổi áp suất đột ngột hoặc biến dạng cấu trúc trong điều kiện nhiệt độ cực cao. Nhưng những người tin vào bước tiến này cho rằng ưu thế của mô phỏng nằm ở tốc độ. Trung Quốc có thể thử hàng trăm cấu hình trong một thời gian rất ngắn, sau đó chọn ra vài thiết kế tối ưu nhất để chế tạo nguyên mẫu. Điều này giúp họ giảm rất nhiều thời gian và chi phí so với phương pháp truyền thống của Mỹ, vốn yêu cầu chế tạo nguyên mẫu từ rất sớm rồi chỉnh sửa qua nhiều vòng thử nghiệm. Điều này đặt ra một thực tế không thể phủ nhận. Nếu phần mềm của nhóm Huang đủ mạnh, Trung Quốc có thể rút ngắn chu kỳ thiết kế chiến đấu cơ từ khoảng 10 năm xuống còn 3 đến 5 năm. Trong khi đó, Mỹ đang bị kéo chậm lại bởi ngân sách, quy trình quan liêu và sự cạnh tranh giữa các quân binh chủng khiến định hướng nghiên cứu bị phân tán. Mỹ có lợi thế về kinh nghiệm và nền tảng công nghệ, nhưng Trung Quốc đang có lợi thế về tốc độ và khả năng tập trung nguồn lực. Một yếu tố khác khiến thế giới phải quan sát kỹ hơn là tham vọng rõ ràng của Trung Quốc trong việc xây dựng hệ sinh thái chiến đấu hoàn chỉnh dựa trên trí tuệ nhân tạo và mô phỏng số. Họ không chỉ muốn tạo ra một chiến đấu cơ mới,
mà muốn tạo ra một hệ thống hoàn chỉnh nơi chiến đấu cơ, UAV, radar thụ động, cảm biến không gian và vệ tinh đều liên kết thành một mạng thống nhất. Chiến đấu cơ thế hệ 6 của Trung Quốc được dự đoán sẽ đóng vai trò như trung tâm của mạng lưới đó. Nếu phần mềm tối ưu hóa thiết kế có thể giúp họ hoàn thiện thân máy bay nhanh hơn, hiệu quả hơn, toàn bộ hệ thống này sẽ được triển khai sớm hơn dự kiến. Mặc dù vậy, các chuyên gia cảnh báo rằng sự vượt trội trên mô phỏng chưa thể hiện toàn bộ bức tranh. Trung Quốc vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức trong thử nghiệm vật lý, đặc biệt là với thiết kế không đuôi như J-50. Các hệ thống điều khiển bay và ổn định khí động đòi hỏi mức độ hoàn thiện cực cao, không thể chỉ dựa vào mô phỏng. Nhưng dù còn những giới hạn, điều đang khiến giới quan sát lo ngại là quyết tâm của Trung Quốc trong việc đẩy nhanh quá trình phát triển chiến đấu cơ thế hệ mới. Việc họ tuyên bố phá lời nguyền thiết kế mà Mỹ chịu thua suốt hơn một thập kỷ là tín hiệu rằng Trung Quốc đang muốn cho thế giới thấy họ đã sẵn sàng thách thức vị trí dẫn đầu của Hoa Kỳ. Cuộc đua công nghệ hàng không quân sự thế giới đang bước sang một giai đoạn hoàn toàn mới, nơi những giới hạn tưởng như bất khả thi lại trở thành tâm điểm để các cường quốc đối đầu nhau. Từ nhiều năm qua, Hoa Kỳ vẫn được xem là người dẫn đầu tuyệt đối trong lĩnh vực máy bay tàng hình và chiến đấu cơ thế hệ mới. Nhưng thất bại của X-47B và sự đình trệ của F-47 đã cho thấy rằng ngay cả một quốc gia có ngân sách quốc phòng khổng lồ và nền tảng nghiên cứu hàng đầu cũng có lúc rơi vào bế tắc trước chính những bài toán mà họ tạo ra. Lời nguyền thiết kế đa chiều không chỉ là một khái niệm kỹ thuật mà còn là biểu tượng cho giới hạn trong cách tiếp cận truyền thống của Washington đối với thiết kế máy bay tàng hình thế hệ mới. Đây là lý do khiến họ phải mất hàng chục năm để điều chỉnh mô hình, thử nghiệm nguyên mẫu và tối ưu từng chi tiết nhỏ, nhưng cuối cùng vẫn không thể vượt qua những mâu thuẫn giữa tàng hình, khí động học và lực đẩy. Trong khi đó, Trung Quốc đã chọn một con đường khác. Thay vì cố gắng bắt kịp Hoa Kỳ bằng cách sao chép từng mô hình hay phát triển nguyên mẫu theo phương pháp cũ, họ tìm cách phá vỡ toàn bộ hệ thống bằng một đột phá phần mềm. Nhóm nghiên cứu của Huang Jiantao đã tạo ra một nền tảng mô phỏng cho phép xử lý hàng trăm biến số mà không làm tăng chi phí tính toán. Điều này có nghĩa là họ có thể thử nghiệm hàng nghìn cấu hình khí động học và tàng hình chỉ bằng mô phỏng, thay vì phải tốn thời gian chế tạo nguyên mẫu. Việc sử dụng mô hình trường thống nhất còn cho phép họ tích hợp vật liệu hấp thụ radar và khí động học vào một hệ thống duy nhất, giúp tránh được những mâu thuẫn vốn là nguyên nhân khiến Mỹ thất bại với X-47B và chậm tiến độ với F-47. Khi kết hợp với trí tuệ nhân tạo DeepSeek, Trung Quốc đã tạo ra một nền tảng mô phỏng có khả năng giảm hàng nghìn tỷ phép tính xuống thành những mô hình dễ xử lý hơn nhiều. Dù nhiều chuyên gia vẫn cho rằng mô phỏng không thể thay thế hoàn toàn các thử nghiệm vật lý, nhưng không thể phủ nhận rằng Trung Quốc đang tiến nhanh hơn bất kỳ dự đoán nào. Điều này đặc biệt quan trọng trong bối cảnh họ đang phát triển các mẫu chiến đấu cơ thế hệ mới như J-36 và J-50. Cả hai mẫu máy bay này đều có cấu trúc đòi hỏi mức độ mô phỏng siêu chính xác, đặc biệt là J-50 với thiết kế không đuôi vốn được xem là một trong những thử thách khó nhất của ngành hàng không. Nếu phần mềm tối ưu hóa thiết kế đa chiều thực sự hoạt động hiệu quả, Trung Quốc có thể rút ngắn thời gian thiết kế từ một thập kỷ xuống còn vài năm, tạo ra thế hệ chiến đấu cơ mới trước khi Mỹ hoàn thiện những chương trình đang bị trì hoãn. Cuộc đua công nghệ hàng không quân sự giờ đây không chỉ là cuộc cạnh tranh về tốc độ hay độ tàng hình của máy bay, mà là cuộc đua về phần mềm, mô phỏng số và trí tuệ nhân tạo. Quốc gia nào giải được bài toán thiết kế đa chiều trước sẽ sở hữu ưu thế chiến lược vượt trội. Và nếu tuyên bố của Trung Quốc là chính xác, thế giới có thể đang chứng kiến khoảnh khắc hiếm hoi trong lịch sử khi cán cân công nghệ bắt đầu dao động. Những diễn biến tiếp theo chắc chắn sẽ rất thú vị, và để không bỏ lỡ bất kỳ bước ngoặt nào trong cuộc chạy đua này, hãy nhớ đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để luôn cập nhật những phân tích quân sự mới nhất.